Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 8 tuổi năm đó, tôi nghe người trong làng kể một truyền thuyết. Nói rằng trên núi sau có một con quái vật thân người đầu heo. Nhưng con quái vật thường xuất hiện vào những ngày mưa. Người trong làng đều sợ hãi, không dám ra ngoài vào những ngày mưa. Cho đến tối hôm đó, trấn thủ bắt được con quái vật đầu heo, còn dùng dây trói nó lại. Người trong làng mới nhìn rõ diện mạo của con quái vật đầu heo. Nó trông không lớn, cao gần như tôi, không giống như trong truyền thuyết cao lớn như vậy. Trấn thủ cười hỏi có ai muốn mua thịt heo không? Người trong làng nhìn nhau, có người bàn tán lâu. Một vài người dũng cảm lên tiếng, chú Trần, chúng ta đều là người trong làng mà, sao còn lấy tiền vậy? Đúng, sao còn lấy tiền vậy? Trấn thủ liếc mấy người đó, nói không vui vẻ, tôi vì bắt được con quái vật đầu heo, đã mạo hiểm đi vào núi sau trong cơn mưa lớn, suýt chút nữa đã không sống sót. Khi trấn thủ nói những lời này, còn nâng chân phải của mình lên cho mọi người xem. Đùi dưới của ông ta bị đỏ một mảng lớn, còn có dấu răng heo cắn. Trấn thủ lại nói không trả tiền thì đừng hòng có thịt. Người trong làng chúng ta như bị nguyền rủa vậy. Không ai sống qua tuổi 60. Người duy nhất sống qua 60 tuổi là Trần Mù. Ngày xưa đã ăn thịt quái vật đầu heo. Vì vậy người trong làng đều cho rằng muốn sống qua 60 tuổi phải ăn thịt quái vật đầu heo. Người trong làng không nói gì thêm. Có tiền thì trả tiền, không có tiền thì chỉ có thể đứng sang một bên, nghĩ rằng khi mọi người mua thịt xong, có thể lượm chút thịt thừa về cũng được. Trấn thủ nói có mấy người giúp đỡ. Một vài thanh niên đi qua giúp đỡ, khiến con quái vật đầu heo phải nằm xuống. Trấn thủ cầm dao nhọn trong tay, đâm vào con quái vật đầu heo. Tôi có chút sợ hãi, núp sau lưng tôi. Người trong làng đều tiến về phía trước, muốn chia phần thịt heo ngon. Tôi bị đẩy ra ngoài. Tôi đứng ngoài đám đông. Không hiểu sao, tôi cảm thấy lưng mình lạnh toát, giống như có đôi mắt đầy thù hận đang nhìn chằm chằm vào tôi. Rất nhanh, thịt quái vật đầu heo bị chia hết. Tôi cũng giành được 2 cái tai heo. Tôi lại cười, nói rằng đây là món ăn giúp kéo dài tuổi thọ. Ông tôi năm nay 59 tuổi, chỉ còn một bước nữa là đến 60. Cái tai heo này đối với ông ấy chính là món ăn kéo dài tuổi thọ. Về nhà, tôi đưa tai heo cho bà tôi. Bà tôi mang vào nhà kho để hầm. Sau khi hầm xong, bà tôi dọn cơm lên bàn. Ông tôi thêm một miếng tai heo, nhét vào miệng, nhai từ từ. Khuôn mặt ông tràn đầy sự hưởng thụ. Bà tôi mỉm cười, không ngừng khen ngợi. Thịt quái vật đầu heo thật ngon. Ngon tuyệt, chỉ là khó bắt quá. Bà tôi nói xong câu này, lại thêm một miếng thịt vào bát tôi. Bà tôi nói, Nguyễn Phù, con thử miếng thịt heo xem có ngon không? Không hiểu sao, kể từ ngày tôi có ký ức, tôi không thể ăn thịt heo. Ăn thịt heo sẽ nôn ra. Tôi ghét mùi thịt. Bà tôi nhìn tôi với ánh mắt đầy hy vọng. Tôi đành phải gắp tai heo vào miệng. Nhưng vừa cắn một miếng, tôi đã nhổ tai heo ra ngoài. Bà tôi nhíu mày. Bà nói, con nhìn con kìa, con không ăn được thịt heo. Bà tôi nói xong câu này, ăn luôn miếng thịt tôi vừa nhổ ra, nhét vào miệng. Tôi không nói gì, tiếp tục ăn bánh mì khô cứng. Nghe lời, thịt quái vật đầu heo giúp kéo dài tuổi thọ. Tôi không nói gì, tiếp tục ăn bánh mì khô cứng. Nghe lời, ăn thịt quái vật đầu heo sẽ sống lâu. Tôi cũng thêm một miếng thịt, đặt vào bát của mình. Tôi ngẩng đầu nhìn ông tôi. Cổ ông ấy bỗng nhiên to ra một vòng. Trên mặt ông có thêm 2 nếp nhăn sâu, giống như con heo già. Tôi dùng tay dụi mắt, nhìn lại, cổ ông lại to ra thêm một vòng. Tôi nói, ông ơi, cổ ông to lên rồi. Ông tôi đang ăn thịt. Nghe tôi nói, ông dừng tay lại, ông sờ sờ cổ mình. Tôi hỏi, có phải ông ăn giấm không? Bà tôi lại gần ông tôi, càng lúc càng gần. Mặt bà gần như sát vào ông. Bà tôi nói, không có đâu, không to lên đâu. Bà nói xong lại nhìn tôi, bảo tôi đừng nói bậy. Thế mà không phải cổ ông vẫn bình thường à? Thật sự to ra rồi. Ít nhất cũng to ra 3 ngón tay. Bà tôi trừng mắt nhìn tôi, với vẻ không vui, nói, đừng nói bậy. Tôi không nói bậy đâu. Không tin thì nhìn vào gương mà xem. Tôi chạy đến cạnh bàn, lấy gương đưa cho ông tôi. Ông tự nhìn đi. Ông tôi cầm gương, nhìn kỹ một lúc, rồi nói, cổ tôi đâu vẫn có bình thường mà. Ông tôi nói xong, đặt gương lên bàn, tiếp tục ăn thịt. Tôi không hiểu sao bà tôi và ông tôi lại không nhìn thấy cổ ông tôi to ra. Không thể nào.
Khi tôi đang cảm thấy hoang mang, tôi cũng đã ăn hết thịt trong đĩa. Ông tôi vỗ vào bụng. Tối hôm đó, bà tôi tắt đèn. Cả căn nhà lập tức tối đen. Một lúc sau, ánh trăng chiếu qua cửa sổ, tôi mới nhìn rõ nội thất trong nhà. Một lúc sau, ánh trăng chiếu vào qua cửa sổ, tôi mới thấy rõ mọi thứ trong nhà. Ông bà tôi đều đã ngủ. Họ ngủ rất say. Tiếng ngáy vang như sấm. Tôi không nhịn được, lại nhìn ông tôi. Cổ ông tôi vẫn đang to ra. Rõ ràng là to ra. Tôi cảm thấy hơi sợ, muốn gọi ông tôi dậy. Nhưng chưa kịp nói gì, tôi đã nghe thấy một tiếng động lớn từ bên ngoài. Ầm ầm, sấm chớp rồi. Tiếng sấm rất lớn. Ngoài trời bỗng nhiên mưa to. Tôi bị tiếng sấm làm giật mình. Cả người tôi co rúm vào trong chăn. Sau vài giây, tôi mới dám thò đầu ra. Tôi thấy ông tôi đã ngồi dậy. Ông cúi đầu xuống, không thể nhìn rõ mặt ông. Tôi khẽ gọi, ông ơi. Ông tôi như không nghe thấy, không phản ứng gì. Chỉ có tiếng mưa và một sự im lặng đáng sợ. Tôi cảm thấy hơi sợ, dùng tay đẩy bà tôi. Bà tôi vẫn đang ngủ, hoàn toàn không cảm nhận được tôi đang đẩy bà. Một tia chớp ngoài trời chiếu sáng cả căn phòng. Dưới ánh chớp, tôi thấy rõ mặt ông tôi. Hai nếp nhăn trên mặt ông càng sâu hơn, như thể được khắc bằng dao. Ông tôi bỗng dưng đứng dậy. Ông đi về phía cửa, lấy cây gỗ chặn cửa ra. Cửa nhà được ông mở ra. Một cơn gió lạnh thổi vào nhà, cảm giác lạnh sống lưng. Tôi gọi, ông ơi. Ông tôi như không nghe thấy. Ông nói thẳng. Tiếng gọi của tôi đánh thức bà tôi. Bà tôi mở mắt. Bà nói, gọi gì vậy? Tôi nói, ông đi rồi. Bà tôi mới nhận ra ông đã biến mất. Bà giật mình ngồi dậy, ông đi đâu rồi? Tôi nói, con không biết. Mới nãy ông mở cửa rồi đi ra ngoài. Bà tôi tức giận đánh vào đầu tôi. Bà nói lớn, sao không gọi bà sớm hơn? Nếu ông tôi có chuyện gì xảy ra. Nhìn tôi không lột da con. Bà tôi nói xong câu này, mặc áo và đi ra ngoài. Mưa bên ngoài rất lớn. Tôi không dám ở nhà một mình. Tôi đi theo sau bà. Bà ơi, con đi với bà. Tôi không dám ở nhà một mình. Bà tôi đẩy tôi ra. Bà nói lớn, về nhà đi, đừng theo bà. Bà tôi nói xong câu này rồi ra khỏi sân. Sân chỉ còn lại một mình tôi. Tôi đi đến cửa sân, định lén theo bà. Nhưng vừa nhìn ra ngoài, tôi thấy một con quái vật đầu heo, thân người, đang đi theo sau bà tôi, cách bà rất gần. Là quái vật đầu heo. Tôi hét lớn gọi bà. Bà ơi, có quái vật đầu heo phía sau bà. Bà tôi có vẻ không nghe thấy. Bà tiếp tục bước đi. Con quái vật đầu heo vẫn đi theo bà. Chẳng mấy chốc, bà tôi đã biến mất trong bóng đêm. Con quái vật đầu heo cũng không biến mất. Mưa vẫn tiếp tục. Mây đen che khuất ánh trăng. Mọi thứ xung quanh hoàn toàn tối tăm. Tôi không dám đuổi theo. Tôi chạy về nhà Đông, khóa chặt cửa lại. Tôi ngồi co lại trong góc, cầu nguyện cho mưa nhanh dứt. Nhưng đến sáng hôm sau, mưa vẫn chưa dừng. Sân nhà tôi đã ngập nước. Ông bà tôi vẫn chưa về. Đến trưa, mưa mới tạnh. Tôi vừa bước ra khỏi nhà thì thấy ông tôi vào sân. Gương mặt ông đầy buồn bã. Phía sau còn có người trong làng. Mấy thanh niên trẻ cầm theo một tấm ván gỗ. Trên tấm ván là một người, che phủ bằng vải trắng, không thể thấy mặt người đó. Những thanh niên trẻ đó cẩn thận đặt tấm ván xuống đất, còn nói với ông tôi, chú ơi, thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đây là một câu chuyện mà ông nội tôi kể cho tôi nghe. Nó xảy ra vào thời của họ. Nông thôn còn rất lạc hậu. Lúc đó trong làng có một gia đình. Có chuyện lạ xảy ra. Lúc đó gia đình họ Lý kia, con trai nhỏ làm chết một cô con dâu. Nghe nói đêm đó sau khi tiệc cưới kết thúc, khách mời đã giải tán. Con dâu mới của con trai út nhà họ Lý, bởi vì vấn đề thách cưới đã xảy ra tranh chấp với mẹ chồng. Hai người cãi nhau đến hơn 3 giờ. Sau đó bà Lý bị đau tim, cho nên nghe nói lúc đó ồn ào. Bà Lý ôm tim, mong đợi một cái nhìn rất khó chịu. Con dâu nhỏ. Khi những người khác phát hiện ra điều gì đó không ổn, muốn cõng bà Lý, hắn chết trên đường. Sau khi bà Lý chết, con trai và chồng tự nhiên rất buồn. Không ngờ Hồng Thị lại biến thành Bạch Thị. Theo quy định của nông thôn thời đó,
Sau khi chết, người ta phải ở nhà 7 ngày. Chuyện lạ xảy ra vào ngày thứ 3 của nhà xác. Hơn 2 giờ đêm khuya, không ngờ chuyện này lại ảnh hưởng cả một thế hệ trong làng, trở thành cơn ác mộng của họ. Những người đã trải qua điều này nhiều năm sau đó, nói ra còn sợ hãi. Nghe nói lúc đó hơn 2 giờ đêm, người nhà họ Lý đều canh thức ở đại sảnh. Lúc đó rất nhiều người thân đều đến, bao gồm cả những người bên ngoài nhà bà Lý. Khi họ thức dậy, đột nhiên một con mèo già của gia đình Lý, không biết tại sao, đột nhiên nhảy đến chỗ bà Lý, nằm trên xác chết trong quan tài. Người nhà họ Lý lập tức đuổi con mèo đó xuống. Nhưng sau khoảng 10 phút nữa, trong hội trường, hóa ra là thi thể của bà cô đột nhiên bật dậy. Sau đó đi xuống quan tài, họ biết có gì đó không ổn. Sau khi gia đình Lý chạy ra khỏi phòng, cả làng đều biết. Tối hôm đó, hầu hết mọi người trong làng đều thức dậy. Mọi người đang nói chuyện bên ngoài. Lúc đó một ông già có kinh nghiệm cứ nói với người nhà Lý, vậy các ngươi còn đứng đó làm gì? Đi tìm đi. Khi gia đình Lý về đến nhà, mới phát hiện thi thể bà Lý mất tích. Trong đại sảnh chỉ có một cỗ quan tài lật úp xuống đất. Cả làng hoảng loạn khi nhìn thấy. Cả đêm nói chuyện. Sáng hôm sau trời vừa sáng, có người ở trong cỏ dại bên đường làng tìm thấy một thi thể. Đó là một người đàn ông, cổ của hắn giống như bị dã thú cắn qua. Ngay sau đó cả làng tụ tập lại. Vợ của người đàn ông kia còn khóc. Hắn lập tức nhào tới xác chết của hắn lên khóc. Người đàn ông đó tên là Trần Nhị, một thằng nghiện rượu, thích ăn uống đánh bạc, không làm việc. Không lâu sau có người gọi cảnh sát. Sau khi cảnh sát của cục công an quận đến xem hiện trường, vết cắn trên cổ người đàn ông này hình như là vết răng người, cắn vào tĩnh mạch cảnh của hắn, gây mất máu quá nhiều mà chết. Vỡ tĩnh mạch cảnh không nghiêm trọng, nếu đi khám thì có thể cứu mạng. Nhưng người đàn ông này đã say, không đủ sức để chạy trốn. Kết quả là chết ở đây. Có người nói là tối qua là bà Lý đội mộ cắn người, nhưng cảnh sát không quan tâm đến điều đó. Lúc đó người già trong làng đã nói, nếu thật sự là bà Lý cắn, vậy thì vấn đề lớn rồi. Bà Lý đêm qua chỉ là vì mèo nhảy lên người mà dẫn đến ma nhập. Khi chết, đôi khi còn hơi thở trong ngực. Nếu bị mèo chó làm gì đó, nó sẽ được hồi sinh giả. Cái thường gọi là xác chết giả, nhưng hơi thở này hoàn toàn không thể hoàn toàn sống được, như một con thú sống lại. Nước mắt cuối cùng rơi xuống đất mới tính là chết hoàn toàn, nhưng nếu chạm vào máu sẽ bị nhiễm linh hồn. Vậy thì có thể xảy ra biến đổi xác chết, trở thành thây ma. Bởi vì đêm đó khi bà Lý chết, gia đình Lý quá sợ hãi, không có hành động, dẫn thi thể bà Lý đi ra ngoài. Kết quả cắn người, bây giờ vấn đề rất nghiêm trọng. Ưu tiên hàng đầu là tìm thi thể của bà Lý, chôn hoặc đốt nó đi. Nếu không làng sẽ phải đối mặt với thảm họa máu. Ngày hôm đó, mọi người trong làng đều hoảng loạn. Hơn 10 người đàn ông bắt đầu tụ tập cùng nhau tìm thi thể bà Lý. Nghe ông già nói, bà Lý có thể đang trốn trong bóng tối. Bởi vì xác chết giả, thây ma và những thứ tương tự không dám nhìn thấy ánh nắng mặt trời. Hơn chục người đàn ông bắt đầu trong rừng trong làng tìm kiếm ở những nơi như hầm đất, nhưng không có gì. Có người thậm chí còn đi đến nghĩa địa và nghĩa địa bên ngoài làng tìm trường cũng không có kết quả. Cho đến hơn 6 giờ chiều, thấy trời sắp tối rồi, mười mấy người đàn ông kia cũng không dám tìm nữa. Đêm đó trong làng thật yên tĩnh. Mới hơn 8 giờ mà không còn tiếng ồn nữa. Cửa nhà cửa sổ đóng lại đột ngột. Đến khuya, ở cuối làng, vợ của một gia đình, ban đêm, bởi vì nhà vệ sinh của người dân nông thôn ở bên ngoài, hắn đành phải rời khỏi phòng ngủ và ra ngoài. Khi trở về, hắn nghe thấy trong chuồng heo ở phía bắc sân, hình như có tiếng lợn gầm giống. Bà ta vào bếp lấy một cái đèn dầu, thắp sáng đi kiểm tra. Kết quả hắn nhìn thấy một cảnh khiến hắn sợ hãi. Chỉ thấy cửa gỗ của chuồng heo được mở ra. Trong chuồng heo có một con vật đen đang ôm một con heo. Bóng đen kia không ngừng run rẩy, dường như trong phim, máu của nó xuyên qua ánh sáng của đèn dầu. Hắn nhìn thấy bóng đen kia hình như có mái tóc trắng. Nó sợ lắm, lén tắt đèn dầu đi. Hắn không dám hét lên, hắn còn không dám chạy vào trong nhà. Bởi vì xung quanh chuồng lợn tất cả đều có tường gạch cao 1 mét. Hắn ngồi xổm một đêm dưới bức tường cho đến bình minh. Sáng sớm bà ta chạy vào trong nhà, đánh thức chồng. Khi chồng cô ấy tỉnh dậy, ngạc nhiên hỏi cô ta chuyện gì đã xảy ra, tại sao lại bối rối. Cô ta nói với chồng đêm qua. Chồng nghe, sợ đến nỗi mặt trắng bệch.
Đứng dậy ngay lập tức và anh ta lấy một cái cào sắt để tự vệ. Đến chuồng lợn kiểm tra, kết quả thấy cả chuồng lợn không có một con lợn nào còn sống. Những con lợn đó bị một vết cắn lớn trên cổ. Máu chảy cả chuồng heo, cả chục con lợn đã chết. Chuyện này rất nhanh lại truyền khắp thôn. Rất nhiều người chạy đến nhà đó xem náo nhiệt. Một số trẻ em cũng muốn đi, nhưng bị người lớn ngăn lại. Mọi người đều đặt trên mặt đất đối diện với màn hình. Hàng chục con lợn chết bàn tán. Một ông già nói, mấy con heo này là bị bà Lý hút khô máu mà chết. Tốt nhất là đốt đi. Cũng có người nói có thể là dã thú cắn chết. Đêm hôm trước Trần Nhị cũng bị dã thú cắn chết. Nhưng cũng có người phản bác rằng, nếu là dã thú, làm sao những xác lợn này có thể nguyên vẹn như vậy? Chỉ có một vết rách trên cổ. Ngoài ra, nếu đó là chó sói hay gì đó, miệng chắc chắn rất lớn. Nhưng vết thương trên cổ những con lợn này không lớn lắm. Tối qua vợ nhà này cũng nhìn thấy là một người. Vậy chắc chắn là bà Lý không sai được. Sau đó, hầu hết mọi người đều đồng ý với quan điểm thứ hai. Hội đồng làng trong làng đã triệu tập cuộc họp của dân làng. Tại cuộc họp, trưởng thôn nói mọi người không nên chuyển tiền. Hãy tin vào khoa học. Đừng mê tín những thứ như chuyện gì đó. Nói chuyện dài cả buổi sáng. Nhưng trái tim của dân làng vẫn còn sợ. Đến chiều, dưới gốc cây cổ thụ ở lối vào làng, thầy bói Vương Nghị ra, ngồi nói chuyện với mấy bạn trẻ. Đang nói về chuyện xảy ra tối qua và tối hôm trước. Vương Nghị ra là thầy bói, nhưng không biết bắt quỷ. Tuy nhiên, một số ý thức chung về ma và thần vẫn hiểu. Vương Nghị ra nói rồi, bà già ở đây, hầu hết là vì lúc chết không muốn. Kết quả hơi thở cuối cùng không phun ra. Sau khi bị mèo chạm vào, xác chết già đã xảy ra, lại tình cờ chạy ra ngoài, cắn chết Trần Nhị say rượu, uống được máu của Trần Nhị. Kết quả là bị nhiễm sát khí. Nếu đêm đó bà già nhà Lý xác chết lần đầu tiên, gia đình Lý sẽ có biện pháp dùng bảng quan tài đè xuống hoặc lấy nước muối để đổ lên người bà ta, sẽ không còn chuyện gì nữa. Đáng tiếc lúc đó người nhà họ Lý quá sợ hãi liền chạy đi. Bà Lý bây giờ rất có thể đã xảy ra biến đổi xác chết rồi. Mấy người trẻ tuổi kia hỏi Vương Nghị Gia nên làm gì. Vương Nghị Gia nói vào buổi tối, dấp một ít cát trước cửa nhà, máu gà hay gì đó, đề phòng bà Lý vào nhà làm hại người là được rồi. Bởi vì máu gà trống và chu sa có tác dụng trừ tà, cho nên sẽ có tác dụng nhất định. Phần còn lại thì tự cầu phúc đi. Kết quả đêm hôm đó, trong làng lại xảy ra chuyện gia súc bị cắn chết. Chuyện uống máu, đêm đó là một gia đình họ Mã gặp phải. Có lẽ là sau nửa đêm, đứa trẻ 10 tuổi của gia đình Mã chạy đến. Trên giường của hai vợ chồng, cắn chết hai người. Nghe thấy tiếng cừu ở sân sau, vợ chồng nhà Mã nghe xong sợ chết khiếp. Dù sao trong làng cũng có tin nhắn, vậy hai vợ chồng ôm con ngồi trên giường một đêm. Mãi đến sáng họ mới dám ra ngoài kiểm tra. Khi đến sân sau, họ nhìn thấy những con cừu chết ở khắp mọi nơi. Cổ họng của những con cừu này đã bị cắn đứt từ lâu rồi. Họ vẫn còn ở sân sau. Tìm thấy rất nhiều dấu giày của bàn chân nhỏ bé của tôi. Sau khi giải phóng, ở nông thôn không còn được phép bó chân nữa. Có của chân nhỏ nhất định là người lớn tuổi hơn. Trong làng già rồi lại có vướng mắc, có hơn 10 bà già. Nhưng không ai trong số họ có thể đêm khuya chạy đến nhà người ta để cắn chết con vật, cổ động vật, hay hoa bọn họ lại liên tưởng đến bà cụ nhà họ Lý. Sau khi gọi những người còn lại trong làng, cả làng lại bùng nổ. Nhiều người chắc chắn là có bà già nhà họ Lý cắn chết. Cách nói của súc vật. Cả ngày nay, dân làng trong làng hoàn toàn không có ý định làm những việc khác. Thậm chí có người đã báo cáo vụ việc khi cảnh sát quận đến. Kiểm tra nửa ngày cũng không nói ra. Tuy nhiên, một số người táo bạo trong làng lại bắt đầu tổ chức đi tìm dấu vết của bà già nhà họ Lý và trở về tay không như lần trước. Người dân trong làng lại trải qua một ngày nữa. Kết quả đến tối hôm đó, trong làng lại xảy ra chuyện có hại hơn. Nạn nhân lần này là người. Lúc đó là khoảng 10 giờ tối. Trong làng có hai người không có việc gì, lại thích ăn uống đánh bạc. Vừa trở về từ chợ ở làng bên cạnh, hai người này uống say. Một trong số họ muốn đi vệ sinh, bảo người kia đợi ở ngoài. Lúc đó nhà vệ sinh ở nông thôn rất đơn giản, đập mấy bức tường bằng gạch, dùng thêm vài tấm ván nữa để xả. Bên dưới là một rãnh nước hôi thối. Lúc đó một trong số họ vào nhà vệ sinh. Tôi nghe thấy tiếng động lớn bên ngoài. Giọng nói như tiếng quạ, lại như tiếng cười của hắn. Một lát sau, hắn nghe thấy tiếng hét chói tai của bạn hắn. Hắn đứng dậy, nhìn lên qua tấm cửa. Trong khoảnh khắc đó, rượu của anh ta lập tức tỉnh dậy.
Bởi vì hắn nhìn thấy một người mặc màu xanh và áo thú, tóc bạc, cắn chết người bạn của hắn, cắn cổ bạn hắn. Bạn của anh ấy đang đấu tranh. Bởi vì cổ họng đang cắn, phát ra âm thanh lẩm bẩm trong miệng. Máu chảy xuống. Hình ảnh đó rõ ràng là một bà già. Mặt cô ấy đen, mắt được bao phủ bởi một lớp màng màu xám, giống như nho tím không tươi. Cảnh tượng hại người này khiến chân cô ấy mềm nhũn. Tất cả phân và nước tiểu đều ở trong quần. Một lát sau, thân ảnh đó buông tay ra, bạn anh ta lặng lẽ ngã xuống. Sau khi bóng dáng đó đi xa, hắn đẩy cửa nhà vệ sinh ra, thậm chí còn không lau mông. Nhà chết. Hướng chạy. Hắn hoảng hốt chạy về nhà. Sau khi đến cửa nhà, hắn liều mạng cũng đuổi theo. Khi vào rừng, bà Lý biến mất. Trong rừng tối đen, có rất nhiều cây và cỏ dại. Vào rừng, hơn 10 đại nam nhân cũng không dám đuổi theo nữa. Ngay khi họ sắp quay lại, đạo sĩ ở làng bên gọi họ lại. Đạo sĩ nói ngày mai là ngày ma, ngày 14 tháng 7 âm lịch. Đến lúc đó khi cánh cửa quỷ mở rộng, thiên địa âm khí nặng nhất. Lão bà nhà Lý sát khí đã rất nặng rồi. Nếu lại để hắn hít khí âm, hắn sẽ thành yêu quái. Đến lúc đó muốn đối phó với hắn thì tàn rồi. Cho nên khi Kim Viên Tử bắt hắn và đầu hàng hắn trước khi cánh cổng mở ra. Nghe lời đạo sĩ, hơn 10 người đàn ông kia cũng đành phải cứng đầu. Tìm đi. Không lâu sau có người phát hiện vết máu trên mặt đất. Mọi người theo vết máu bắt đầu tìm. Khi tìm được một nửa, có một người đàn ông béo tên là Tô Tam. Một người vô tình dẫm phải một cái lỗ. Cảm thấy lòng bàn chân lỏng lẻo rồi trượt xuống. Rơi xuống. May mà vấn đề không lớn lắm. Đứng dậy, nhặt ngọn đuốc rơi xuống đất vẫn chưa tắt. Xuôi ba nhìn trái nhìn phải, tìm thấy không gian bên dưới rất lớn. Đi về phía trước với một ngọn đuốc. Dần dần hắn phát hiện đây hình như là một đường hầm rất lớn. Đi một lúc, hắn đang muốn tìm lối thoát. Hắn nghe thấy tiếng động lạ ở góc phía trước. Tô Tam mượn ánh sáng của ngọn đuốc, bắn súng bắn chân đi qua. Hắn nhìn thấy một nơi, hình bóng của mặt xanh đứng đó. Trong tay còn cầm một con rắn. Đó là bà Lý. Tô Tam sợ đến cực điểm, không khí cũng không dám thở. Hắn nhìn thấy bà Lý xé đầu con rắn, máu chảy ra từ miệng con rắn. Mà bà Lý đang mở miệng nhấm nháp máu của con rắn đó. Có vẻ thích. Tô Tam lặng lẽ trở về theo lộ trình ban đầu, lại cố hết sức leo lên theo cái lỗ. Cuối cùng cũng ra ngoài. Vừa đi ra Tô Tam liền hét lên tên những người khác. Sau khi những người khác tụ tập, Tô Tam liền nói với những người khác mình rơi xuống cửa động. Những gì nhìn thấy, những người khác cũng ngạc nhiên. Hóa ra đây có một cái hố lớn như vậy. Sau khi mọi người thương lượng, quyết định gọi một trong số họ về, lấy chút máu và lưới, dùng tâm giải ở lỗ nơi Tô Tam rơi xuống, dẫn đến bà già nhà Lý. Sau đó lại dùng thường nấu súp. Sau đó lại dùng súp bách cừu đã chuẩn bị xong uống vào súp. Dùng gỗ gụ cắm vào tim hắn. Sau khi sẵn sàng, dùng máu đổ lên lỗ động mà Tô Tam rơi xuống trước đó. Mọi người đang trốn. Một lát sau liền nghe thấy bên dưới có động tĩnh. Chỉ thấy một bóng người từ trong hang động bò ra. Hắn đen hết cả người. Đám người nhìn thấy vậy lập tức nhào tới dùng lưới quản lý hắn. Đó là người đến bày súp cừu. Đá trên cổ tay dưới chân rơi xuống. Đầu cũng bị gãy. Súp cừu trắng cũng bị đổ ra ngoài. Bà già nhà họ Lý miệng phát ra âm thanh không thuộc về phụ nữ. Không còn súp cừu trắng trấn thủ. Bà cụ nhà Lý xé lưới, đập đầu mọi người xuống đất. Sau khi lưới bị rách, bà Lý có vẻ rất tức giận. Bắt một trong số họ, ném hắn xuống đất, sau đó chạy đi. Đã qua nửa giờ rồi, những người còn lại cũng không dám tìm nữa. Người đàn ông bị ngã xuống đất, nhiều máu, không cử động được. Đêm khuya hôm đó, sau khi mọi người đưa anh ta đến bệnh viện quận, tìm thấy xương sống của anh ta bị gãy. Ngày thứ hai dường như sáng rất sớm, nhưng người dân trong làng đang hoảng loạn. Bởi vì tên đạo sĩ kia nói đến lễ hội ma, bà Lý hút đủ âm khí thì thành quỷ. Mà lúc này buồn nhất chính là người của Lý gia. Con trai nhỏ của Lý gia quỳ trước linh đường đau đớn, nói mẹ nếu như cảm thấy mình không hiếu thuận thì mới như vậy. Vậy bây giờ có thể đến lấy mạng mình. Sau này người ta mới biết, hóa ra là trong cái hố mà Tô Tam ngã xuống đêm đó là một đường hầm. Nó được xây dựng trong thời kỳ kháng chiến, rất bí mật, không ai biết. Bà Lý vẫn luôn trốn ở bên trong. Chả trách trước đây không tìm thấy bà ta, nhưng bây giờ cũng mất tích rồi. Đạo sĩ ở làng bên cạnh chuẩn bị đi ngay bây giờ, nói hôm nay là lễ hội ma. Bà Lý,
hắn thật sự không thể đối phó được. Mọi người trong làng bắt giữ hắn và hứa cho 100 đô la. Dưới sự cám dỗ của tiền, vị đạo sĩ kia cuối cùng cũng đồng ý. Sau một số thảo luận, đạo sĩ ở làng bên cạnh cuối cùng quyết định mở bàn thờ. Và nơi mở bàn thờ là ở nhà Lý. Lý gia cuối cùng cũng đồng ý. Chỉ là con dâu của con trai út nhà Lý khóc sướt mướt thôi. Nói cái gì cũng không đồng ý làm ở nhà. Dưới sự thuyết phục của mọi người vẫn đồng ý. Đến tối, sau khi trời tối, mỗi ngôi nhà của gia đình Lý đều được dán đầy bùa chú. Đạo sĩ ở làng bên cạnh nói chuyện trong khu nhà của gia đình Lý. Trên mặt bàn có lò hương, đổ đầy hộp rồi, đặt đất công, thần tượng của các vị thần của Phật Quan Âm. Bên cạnh bàn còn có một bát máu gà lớn. Trên cửa lớn nhà họ Lý treo hơn 10 thị trấn quỷ lăng. Ngoài cửa đầy máu gia súc. Tên đó đã nói rồi, hôm nay là ngày ma, khí nặng nhất. Cừu chuột, người lợn, đừng nhìn vào mặt bà cụ nhà họ Lý. Nếu không rất dễ bị hắn bắn đầu hồn phách. Đến 9 giờ tối, bên ngoài cổng nhà họ Lý đột nhiên tối đen. Tiếng hét không thuộc về con người. Ngay sau đó trấn quỷ linh kịch liệt lắc lư lên. Một lát sau, cổng bị đẩy xuống. Một bóng người đột nhiên xuất hiện ở ngoài cửa. Hắn mặc áo thú màu xanh đen. Từng bước đi về phía sân. Mặt và tay và chân của hắn bị thâm đen. Hắn toàn màu đen, như than củi. Mắt hắn không nhìn thấy mắt trắng và hạt đen, chỉ có một mảnh màu xám. Hắn từng bước đi tới. Những người trong sân sợ đến nỗi co lại thành một cổ bóng. Vị đạo sĩ kia hình như cũng rất sợ hãi. Hắn nắm lấy một câu thần chú bằng bàn tay run rẩy. Ném đi. Lời nguyền đó bay đầy trời, nhưng dường như vô dụng với bà già nhà Lý. Đường chạy ngón tay nhảy lên, đâm vào bà Lý. Có lẽ thanh kiếm đó quá giòn, không đâm được. Thân thể bà Lý bị gãy, nhưng bà Lý có vẻ rất tức giận. Hắn bắt được tên đạo sĩ kia, nâng hắn lên, cắn vào cổ tên đạo sĩ kia. Đạo sĩ đó liên tục hét lên, máu chảy ra. Lúc này không ai đuổi kịp sư phụ trước cứu. Vài phút sau, vị đạo sĩ đó đã chết. Sau khi vị đạo sĩ đó chết, bà Lý lật tung chạy về phía trước. Dùng rất nhiều chữ, con trai cả của gia đình Lý đều hét lên, phải xông qua, nhưng bị người chết kéo lại. Bà Lý từng bước đi về phía trước. Mọi người ở đây đều sợ hãi. Một vài người đàn ông thậm chí còn tè ra quần. Lúc này có người nhặt lên bát máu gà nhỏ cuối cùng còn lại trên mặt đất, đổ vào bà Lý. Máu gà đổ lên mặt bà cụ nhà họ Lý. Bà Lý phát ra một tiếng động xuyên thấu góc người. Quay đi. Tuy nhiên, những điều khủng khiếp vẫn chưa kết thúc vào đêm đó. Sau khi mọi người giải tán, đêm khuya hôm đó, con trai nhỏ của gia đình Lý được tìm thấy trong nhà. Con trai nhỏ nhà họ Lý chết giống như mấy người trước. Tất cả đều bị cắn đứt cổ. Mấy máu quá nhiều mà chết. Cửa nhà của con trai út nhà họ Lý cũng bị phá. Sau chuỗi sự kiện kinh hoàng này, nỗi sợ hãi đã ở trong làng như bệnh dịch rộng ra. Nhiều người định rời khỏi làng. Ngay cả một số làng lân cận cũng hoảng loạn. Nhưng chỉ vài ngày sau, có người mời một vị tăng cao đến đây. Nhà sư đó đã hơn 100 tuổi. Ban đầu là trụ trì chùa Đại Bi vì đi ngang qua đây tu hành. Lại nghe nói nơi đây có thôn làng đến đây kiếp nạn, cho nên nguyện chúng sinh thoát khỏi kiếp nạn. Nhà sư đó muốn đến. Dân làng tự nhiên vô cùng vui mừng. Nhưng cũng có người nghi ngờ, bởi vì lần trước tên đạo sĩ kia đều chết trong tay bà cụ nhà họ Lý. Lần này lão hòa thượng này có đối phó được không? Cũng không biết. Nhưng bây giờ cũng chỉ có thể đánh cược. Vị hòa thượng già kia cầm hạt Phật, mặc áo choàng, một bộ dáng tốt bụng. Sau khi đến cổng làng, hắn bóp ngón tay quên đi. Sau đó đến nhà họ Lý, mọi người đều rất tò mò. Tại sao anh ta biết đó là gia đình này? Trước đây không ai nói với anh ta là người nào trong làng xảy ra chuyện này. Sau khi đến nhà Lý, vị tăng nhân kia trực tiếp giải thích ra nghĩa. Người nhà Lý cũng bày tỏ hoan nghênh. Sau khi mất đi hai người thân, gia đình Lý đang đau buồn, tiểu tụy rất nhiều. Trải qua chuyện lần trước, con trai nhỏ nhà họ Lý thậm chí không dám làm theo quy định để chôn xác 7 ngày. Trực tiếp hỏi người nhà Lý, ba Lý và ngày sinh của con trai nhỏ nhà Lý. Sau khi xem, nhà sư lắc đầu, nói bà già nhà họ Lý vì khi sắp chết không cam lòng, dẫn đến linh hồn chảy vào cơ thể sau khi chết, lại bị mèo chạm vào xác chết. Kết quả ma nhập xác chết có lẽ là định mệnh. Sau khi bà cụ nhà họ Lý chạy ra ngoài, lại uống được máu của Trần Nhị, nhuộm linh hồn. Nhà sư còn nói, bà Lý toàn thân đen, chắc chắn đã có sự biến đổi, trở thành xác sống, còn được gọi là zombie.
xác chết sau khi hút máu người thân. Sát khí sẽ nặng hơn, thêm vào đó đã qua lễ hội ma rồi. Bà Lý hút chân âm khí, đã biến thành ma. Thật khó cho tôi. Nhà sư nói cách tốt nhất là thông minh, không thể cứng rắn. Con trai lớn của gia đình Lý đề nghị với anh ta ý tưởng để giao tiếp với mẹ, bị anh ta từ chối. Ông ta nói bà Lý đã bị chiếm giữ. Kiểm soát bây giờ là quái vật biết hút máu. Giao tiếp với bà ta sẽ chỉ có chết. Lão hòa thượng kia bảo mọi người trước khi trời tối tìm bà Lý. Nếu không bà ta có thể hành động sau khi mặt trời lặn, vậy thì không dễ đối phó đâu. Mọi người nghe xong đều bắt đầu tìm bà Lý. Nhà sư già nói người hành nghề sẽ trốn trong hang tối, bởi vì gần đất hơn. Mọi người từ sáng đến chiều cũng không tìm thấy, trời sắp tối rồi. Lúc này có người dẫn mấy con chó đến. Chú chó có mũi nhạy cảm, có thể tìm được. Lúc 6 giờ chiều, mấy con chó chạy về một chỗ. Mọi người nhìn về phía cửa hang, quyết định vào xem. Sau khi vào thì thấy bà Lý đang nằm bên trong. Sau khi lão hòa thượng đến, bảo mấy người đưa bà Lý ra khỏi hang. Một người đàn ông chiến đấu, bà cụ Lý được đưa ra ngoài. Họ đặt bà cụ Lý xuống đất. Chỉ thấy hắn toàn thân đen, khuôn mặt gầy mặc đồ xanh. Sau khi con trai lớn của gia đình Lý đến, nhìn thấy dáng vẻ của mẹ lập tức quỳ xuống, khóc trên mặt đất sao. Lão hòa thượng nói muốn thiêu sống bà cụ nhà họ Lý. Mọi người dựng cúi gần rừng trúc. Đưa bà Lý lên đây, sắp tối rồi. Nhà sư già nói ông ấy có thể di chuyển khi mặt trời lặn, phải nhanh tay không thể chậm hơn nữa. Đề phòng. Lão hòa thượng còn gọi người chốt dây xích trên chân bà cụ nhà họ Lý. Sau khi mọi người đặt bà cụ nhà họ Lý lên đống củi, lại dính xăng, rồi một ngọn lửa đốt cháy đống củi. Ngọn lửa đang cháy, củi bị đốt cháy. Đốt đến nửa chừng, bà Lý vẫn đứng. Cơ thể bà ta đang cháy và đang vật lộn. Mọi người nhìn thấy cảnh này sợ hãi liên tục lùi lại. Chỉ có lão có óc chó đang bình tĩnh sờ heo lửa niệm kinh. Bà cụ nhà họ Lý bị cháy, đấu tranh liên tục. Tiếng hú chuyển phát nhanh trong tay. Hãy để chân hắn bị xích sắt, không thể thoát ra và trốn thoát. Sau hơn 10 phút, dây xích bị đứt. Bà cụ nhà họ Lý bắt kịp từ ngọn lửa rực lửa, nhảy xuống, đốt cháy, chạy trốn vào rừng tre. Lão hòa thượng lập tức gọi người đuổi theo. Đám người cầm cuốc chờ vũ khí sắc bén chạy vào rừng trúc, đi vây hãm bà già nhà Lý. Rừng tre không lớn, bà cụ nhà họ Lý bị cháy, rất nhanh đã bị phát hiện. Sau khi đuổi kịp, mọi người cầm đá vây quanh hắn. Hòa thượng già sẽ đến sớm thôi. Tháo hạt Phật trên cổ, cuốn vào cổ hắn. Bà cụ nhà họ Lý không ngừng đấu tranh, dường như muốn vứt bỏ hạt Phật trên cổ. Lão hòa thượng thấy vậy, lại lấy nước tiểu của trẻ em chuẩn bị trước, đổ lên người hắn. Sau giờ học, bà cụ nhà họ Lý dần dần cứng đờ, rồi ngã xuống. Lão hòa thượng nhìn về phía trước, lấy ra một cái gai nhỏ và nhét nó vào cổ họng, và lấy một thanh kiếm và chặt đầu bà ta. Mọi người ở đây đều kinh ngạc. Lúc này bà già nhà Lý đã đưa tay ra một chỗ. Lão hòa thượng bảo người ta cắt bỏ hắn và đốt lại. Sau đó mọi chuyện mới bình yên trở lại. Vài ngày sau, người dân trong làng đã trở lại thói quen bình thường. Nhưng những người đã trải qua nhiều năm sau vẫn không thể quên được. Chuyện này xảy ra trong làng vẫn là điều cấm kỵ, không được nhắc đến. Nhưng ở những nơi khác, trở thành chủ đề bàn tán sau bữa ăn.